Xin chào, chào mừng bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Trong video này chúng ta sẽ cùng xem một chiếc máy bay mà mình vừa minh họa đây, vừa mình gấp đây. Thì mọi người sẽ thấy là chúng ta sẽ thử nó bay nào, và trong video mình sẽ hướng dẫn bạn cách gấp rất là đơn giản nhé. Hãy đăng ký kênh mình nhận video mới nhé.